Trong tập du lịch Kenya châu Phi lần này, chúng ta sẽ cùng nhau đến với những em hươu cao cổ trong một vườn bảo tồn nổi tiếng nhất thủ đô Nairobi. Nhưng mà lời khuyên chân thành là nếu được mọi người có thể bỏ qua nơi này. Lý do vì sao thì mọi người nhớ coi tới cuối clip nha. Bên cạnh đó, Khoai còn được người dân bản địa dẫn ra một cái thảo nguyên đặc biệt và đi qua một cây cầu dây văng. Cây cầu này hơi nguy hiểm nha mọi người. Mỗi lần mình bước một bước thì cây cầu nó sẽ rung một cái. Nhưng mà sau khi trải nghiệm thì Khoai cảm giác cây cầu này không đủ an toàn, cho nên mọi người có thể cân nhắc trước khi đi. We just stay at home. Do you demonstrate? Demonstrate what? Và như mọi người đã thấy trong clip, có rất nhiều chuyện xảy ra và rất nhiều điều bất ngờ mà Khoai gặp phải, cũng như nhiều món ăn ngon nữa. Giờ thì mời cả nhà mình cùng coi clip du lịch ẩm thực Kenya châu Phi với Khoai lang thang nha. Ngày cuối cùng ở Madagascar, Khoai đang chơi một chiếc xe lam và chúng ta cùng nhau đi ra sân bay ở thành phố Tomasina để mà bay tới thủ đô Madagascar. Sau đó sẽ rời khỏi nơi đây và đến với một đất nước khác. Biển hôm nay động sóng lớn lắm luôn, và Khoai nhìn thấy những cái chiếc xuồng, chiếc ghe của bà con ngư dân ở đây, người ta chèo ra ngoài biển, đúng kiểu nhỏ bé giữa sóng lớn luôn á. Nhìn thấy biển ở Tomasina là Khoai lại thấy tiếc tại vì Khoai bệnh hết cả tuần lễ ở bên đây, đâu có đi quay được nhiều đâu. Thành ra cuối cùng những cái dự định ở nơi đây đều bị đổ vỡ hết. Nên là chúng ta hẹn thành phố này ở một ngày gần nhất. Nói vậy thôi chứ thiệt ra Khoai biết là sẽ rất lâu lắm nữa Khoai mới quay lại Madagascar. Sân bay của Tomasina thì cũng nhỏ nhỏ xinh xinh nè. Toàn bộ nhà ga này thì chỉ có một cái khu vực duy nhất làm thủ tục và một cái phòng chờ cũng duy nhất để ra máy bay luôn. Nhưng mà được cái là những cái chuyến bay mà Khoai bay ở bên này đều đúng giờ luôn. Thành ra là mình không có bị ảnh hưởng tới kế hoạch bay. Rồi bây giờ chúng ta cùng nhau lên máy bay thẳng tiến tới thủ đô Madagascar. Và tất nhiên là mình không có phải là ở lại Madagascar nữa, mà mình sẽ đến thủ đô và chuyển tiếp bay một cái chuyến bay khác tới Kenya. Rồi mình nhìn lại chào tạm biệt thành phố Tomasina một lần nữa. Công nhận hoàng hôn quá trời đẹp luôn. Bay đâu đó cỡ 45 phút thì Khoai cũng đã tới được thủ đô Madagascar quen thuộc. Và ngoài trời vẫn còn lờ mờ sáng sáng. Khoảng cách từ Tomasina tới thủ đô Antananarivo bay có 45 phút mọi người. Mà mọi người nhớ hôm bữa mà Khoai đi cái chuyến xe kia không? Khoai đi tới mười mấy tiếng đồng hồ. Giật giả. Bởi vậy mới nói là giao thông ở bên đây vẫn còn chưa phát triển. Nên nếu mà mọi người đi du lịch bên này mà không có quá nhiều thời gian để thư thả thì chắc chắn là nên chọn đi bằng máy bay. Rồi tới nhà ga nội địa của thủ đô và chúng ta sẽ kiếm gì đó để ăn mới được. Nhưng mà sao cái cửa hàng này đóng cửa rồi? Đây là cái tiệm ăn ở trong sân bay nhưng mà người ta đóng cửa sớm quá, mới có 6 giờ tối à. Nên là Khoai không biết ăn gì hết. Khoai cũng không có đủ thời gian để vô trong trung tâm thành phố hay là đi ra khỏi sân bay để ăn. Hành lý cũng lỉnh kỉnh quá. Nên Khoai quyết định là mình sẽ lên cái xe buýt trung chuyển từ sân bay nội địa qua sân bay quốc tế. Hy vọng là bên phía sân bay quốc tế sẽ có bán đồ ăn. Cái xe buýt trung chuyển này thì không có tốn tiền mọi người. Đi khoảng 5 phút xe buýt thôi là mình sẽ tới được nhà ga quốc tế liền. Và mọi người có nhận ra cái cây ở ngoài cửa xe buýt không? Đó chính là một cây bao báp nho nhỏ. Ui chào tạm biệt bao báp. Cây bao báp cũng chính là lý do để mà cho Khoai động lực tới thăm Madagascar. Chuyến bay của Khoai sẽ bay vào lúc khoảng 3-4 giờ sáng. Cho nên là giờ này Khoai phải qua ra sân bay và chờ khoảng 12 giờ khuya mình làm thủ tục check-in. Trong lúc đợi chờ để mà cái quầy làm thủ tục mở thì Khoai sẽ đi đổi tiền. Mình sẽ đổi hết tiền Madagascar sang tiền đô để mà xài. Chứ đem tiền Madagascar về Việt Nam thì không biết chỗ nào đổi luôn á. Với lại chỉ chừa lại một vài tờ làm kỷ niệm thôi. Tỷ giá đổi tiền ở đây là cỡ 4.690 ngày hôm nay. Và người ta sẽ đổi cho mình tiền nhỏ 20 đô, 5 đô, 10 đô. Chứ người ta không có đổi cho tiền 50 đô, 100 đô mọi người. Và Khoai với lại Su có ngồi năn nỉ là có thể cho mình tiền lớn được không? Tiền này nhỏ quá. Thì người ta nói là không, ở đây người ta không có tiền 50 đô, 100 đô. Cũng kỳ lạ thiệt, tại vì lúc mà Khoai tới đây thì Khoai đổi tiền nhỏ ra tiền Madagascar, họ không có nhận tiền nhỏ. Mà bây giờ mình đổi tiền Madagascar ngược lại tiền đô thì họ lại chỉ đưa mình tiền nhỏ, không đưa mình tiền lớn. 5-6 tiếng còn lại ở ngoài sân bay thì Khoai lấy laptop ra để mà dựng clip. Mà thiệt tình luôn là cái sân bay này quá buồn chán. Tại vì không có cái gì để làm, không có gì để ăn, mà cũng không có một cái hoạt động nào hết. Ngồi ở trong này, nhìn qua, nhìn lại, buồn hiu. 5 tiếng sau. Trước giờ bay cỡ 3 tiếng đồng hồ thì quầy thủ tục cũng đã mở. Và Khoai lại gặp một sự cố mà Khoai đã từng gặp ở Ấn Độ. Mọi người còn nhớ cái quy định đó không? Đó là mình tới đất nước đó bằng hãng hàng không nào thì mình phải rời đi bằng chính hãng hàng không đó. Nhưng mà đợt này Khoai từ Madagascar tới Kenya và Khoai đến Kenya bằng hãng hàng không Ethiopian Airlines. Và các bạn nhân viên ở đây chia sẻ là hãng yêu cầu khi mà mình tới đất nước nào đó bằng hãng Ethiopian Airlines thì mình phải rời khỏi đất nước đó bằng chính hãng Ethiopian Airlines luôn. Nếu đến và rời đi bằng hai hãng khác nhau, họ sẽ không hỗ trợ làm thủ tục.
Nhưng mà theo kế hoạch bay của Khoai á, là sau khi mà Khoai rời khỏi Kenya, Khoai sẽ bay về Việt Nam. Mà hãng hàng không Ethiopian Airlines này lại không có khai thác đường bay từ Kenya tới Việt Nam. Nếu mà muốn làm theo luật của hãng, Khoai sẽ phải đi một cái đường vòng 5-6 chuyến trung chuyển khác nhau qua nhiều nước khác nhau thì Khoai mới về tới Việt Nam. Và mất 2-3 ngày gì đó, và tiền vé bay 60-70 triệu một người. Lâu lắm rồi mới phải viết bản tường trình. Bản tường trình. Nhưng mà các bạn nhân viên ở sân bay này, các bạn đã nhận ra cái sự vô lý đó, và các bạn gọi quản lý xuống và các bạn hỗ trợ Khoai bằng cách là cho Khoai viết bản tường trình cam kết. Lịch sử đã lặp lại. Nhưng mà không sao, đợt này mấy bạn nhân viên ở sân bay Antananarivo rất dễ thương và hỗ trợ hết mình vì không tìm được chuyến bay Ethiopian Airlines xuất phát từ Nairobi, Kenya, cho nên là mấy bạn chấp nhận Khoai mua một cái hãng khác là hãng Kenya Airways. Thiệt tình luôn. Nhưng mà không sao, người ta cho mình bay là mừng rồi, chứ giờ mà bắt đến Kenya bằng Ethiopian Airlines và rời đi phải bằng hãng Ethiopian Airlines thì không biết làm sao để mua vé luôn mọi người. Tại vì không có vé bay thẳng về Việt Nam hoặc là về lại Mumbai, Ấn Độ, mà chỉ có vé bay vòng 40 mấy tiếng. Mấy bạn ngồi cân nhắc xong rồi hợp với nhau, xong mấy bạn quyết định là cho Khoai đến Kenya bằng hãng khác và rời khỏi Kenya bằng hãng khác luôn. Thật là may mắn. Và sau khi tìm hiểu hơn về quy định này thì Khoai thấy có rất nhiều hãng hàng không ở châu Phi người ta áp dụng cái luật này. Nên là mọi người nếu mà đi châu Phi thì hãy tìm hiểu kỹ, vì cái quy định và luật này không được ghi trong cái điều khoản của hãng, mà mình chỉ được biết khi mà mình tới sân bay. Và vì quy định theo kiểu luật bất thành văn á, nên là mình cũng không thể khiếu nại bằng một cái văn bản nào hết, mà hãng chỉ đưa ra một cái lý do là vì an ninh hoặc là vì nghi ngờ đường bay gì đó. Nên là để chắc ăn nhất thì mọi người nên hỏi kỹ hãng hàng không cũng như là sân bay nơi mà mình chuẩn bị bay mỗi khi mà tới châu Phi nha. Cỡ 8 tiếng đồng hồ sau thì máy bay đã hạ cánh xuống sân bay của Ethiopia và Khoai sẽ ở đây chờ 3-4 tiếng nữa, sau đó sẽ nối chuyến bay thẳng tới Kenya. Vậy là tính ra để bay tới Kenya là Khoai cũng phải đi 3 chuyến bay khác nhau, từ Toamasina tới thủ đô của Madagascar, rồi từ thủ đô Madagascar tới Ethiopia, rồi từ Ethiopia lại tới Kenya. Và bây giờ Khoai cũng quá chừng đuối và Khoai quá chừng mệt rồi. Thôi cười một cái, lấy năng lượng. Và bây giờ chúng ta đã tới được thủ đô của Kenya, Nairobi. Mọi người có thể nhìn thấy ngoài đường nhiều xe hơi hơn, nhìn hiện đại hơn và nhịp sống cũng nhộn nhịp hơn. Thủ đô này có dân số gần 5 triệu người và có một cái chi tiết mà Khoai nghĩ mọi người sẽ rất bất ngờ, đó chính là thủ đô và phần lớn lãnh thổ của Kenya nằm ở độ cao rất cao so với mực nước biển. Điển hình là Nairobi ở độ cao 1.800m so với mực nước biển, cao tương đương với Đà Lạt của mình, nên là khí hậu mát mẻ, ôn hòa quanh năm. Cho nên ai mà thích cái thời tiết lạnh lạnh dịu dịu của Đà Lạt, qua bên đây đúng hợp luôn. Mấy chiếc xe buýt bên này thì nó sẽ hơi cũ và nó nhiều màu sắc. Với lại trên đường thì mọi người sẽ nhìn thấy rất nhiều bà con đi bộ, với lại cây xanh cũng nhiều. Đây giống như một thành phố nằm giữa khu rừng vậy đó. Xung quanh thành phố này chính là những cái vườn quốc gia và những cái khu rừng vẫn được bảo tồn rất tốt. Một đặc điểm bên đây mà khi mà Khoai đi rất nhiều ngày mà Khoai để ý, đó chính là đường xá đi lại tốc độ cũng cao lắm nha, 80-100 cây số một giờ. Và có cả những cái tuyến đường không phải là cao tốc, nhưng mà bà con cô bác bên đây chạy xe cũng nhanh dữ lắm. Giờ thì mặt Khoai quá chừng buồn ngủ rồi, mình sẽ cùng nhau tranh thủ về lại để mà nhận phòng khách sạn. Nói khách sạn cũng không đúng nữa, Khoai sẽ ở trong một cái căn hộ trên một căn chung cư. Ở bên đây có rất nhiều khu chung cư, và những căn chung cư này bề ngoài nhìn rất là quen thuộc, rất là bình thường, nhưng mà nó sẽ là một trong những đại diện cho cái việc phân hóa giàu nghèo ở Nairobi, ở Kenya. Khoai sẽ chia sẻ tiếp trong phần sau clip này, mọi người nhớ coi tiếp nha. Rồi bây giờ thì Khoai đã tới được cái căn chung cư của Khoai, và mọi người sẽ nhìn thấy hơi kính cổng cao tường nha. Ở phía trước thì sẽ có mấy anh bảo vệ, khi mà mình tới mấy anh sẽ mở cửa ra cho mình. Và tất nhiên bảo vệ sẽ không có cho mình vô cửa dễ dàng như vậy. Sẽ có một anh bảo vệ đi theo hỏi thông tin mình vô đây làm gì, bằng chứng đâu, rồi sẽ ghi chép lại mọi thứ. $1.130. Xem chưa? Trời, thằng máy có nhạc dễ thương cái vậy? Chắc dính bản quyền chết quá.
Tương tự như mấy căn hộ mà Khoai thuê trước đây thì chủ nhà thường sẽ có một cái chỗ bí mật để chìa khóa. Thì căn hộ này người ta có một cái hộp để chìa khóa riêng và trong đó có mật khẩu. Mình nhập đúng mật khẩu chủ nhà cung cấp sẽ lấy được chìa khóa để mà đút vô trong cửa này, mở khóa. Mời mọi người tham quan ngôi nhà. Cũng được lắm nha. Có cái bếp ở đây, có lò nướng, có máy hút mùi, có máy giặt ở bên kia, tủ lạnh nhỏ xíu xíu. Phòng khách có cả tivi, truyền hình, sofa, bàn. Rồi có máy xay sinh tố. Máy xay sinh tố, máy pha cà phê, máy giặt. Căn hộ này Khoai đặt ở trên ứng dụng Traveloka với mức giá cỡ 1 triệu đồng. Mọi người có thể tham khảo nha. Rồi, nhà xinh đẹp vậy. Cũng rộng rãi ha. Giờ thì Khoai quá đuối rồi. Xin phép mọi người, Khoai xin đi ngủ, tắm rửa đi ngủ. Mấy chục tiếng đồng hồ ngoài sân bay và trên máy bay. Cảm ơn mọi người. Mình là Khoai lang thang. 2 giờ buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Và ngày hôm nay chúng ta đã ở Nairobi, thủ đô của Kenya. Và Khoai đang ở trong chung cư. Một cái chung cư lớn mà Khoai thuê để mà ở. Mọi người sẽ nhìn thấy chung cư ở đây lúc nào cũng kín cổng cao tường hết. Và sẽ có mấy anh bảo vệ túc trực 24/7 để mà bảo vệ an ninh cho những cái chung cư này. Và hầu như tất cả những cái chung cư ở đây, chung cư nào cũng kín cổng cao tường và có bảo vệ 24/7 như vậy hết. Cái khu mà Khoai đang ở, khu dân cư và chung cư nhiều lắm. Và thậm chí là mọi người sẽ nhìn thấy người ta còn rào luôn cả những cái dây điện như vậy. Mấy cái hàng rào như vậy á, là hôm bữa tối Khoai đi ăn á, là mấy anh kia ảnh kêu là Khoai không được đụng vô đó. Tại vì nó có điện nữa. Mục đích á, là để ngăn chặn sự xâm nhập của những người bên ngoài vô trong chung cư. Nhìn sợ quá ha. Mà có những cái chung cư mà Khoai thấy người ta là có vũ trang luôn nha. Có những cái vũ khí để mà phòng thân luôn. Không chỉ chung cư không mà những cái quán ăn cũng vậy luôn. Và Khoai nghĩ là một phần là do sự chênh lệch giàu nghèo giai cấp ở đây quá lớn, thành ra là nó dẫn tới cái việc là những cái người ở trong chung cư này người ta có thu nhập cao, và những cái người ở những cái khu ổ chuột thì thu nhập của họ quá thấp. Nên là cái việc mà xảy ra tội phạm hoặc là những cái vấn đề liên quan tới an ninh đó, nó càng ngày càng khó kiểm soát. Bên phải của Khoai chính là cái khu Chinatown, một cái khu mà người Hoa và có rất nhiều những cái quán ăn kiểu Trung Quốc, người Hoa, châu Á. Và mọi người nhìn thấy người ta cũng làm một cái cổng để kéo ngang qua. Dù ở trong đó là nguyên cái khu phố nha, một cái cổng thì có anh bảo vệ đứng phía trước luôn. Ai muốn ăn thì đi vô trong đó, chứ không có phải là một cái khu phố mở. Buổi tối là người ta cũng đóng cửa kéo lại hả. Chỉ cần đi khoảng tầm 300 m thôi chúng ta sẽ tới cái khu ổ chuột lớn nhất Nairobi bên kia. Và chắc là ngày mốt Khoa sẽ có một cái ngày để mà khám phá khu ổ chuột đó, để mọi người có thể nhìn thấy được cái sự cách biệt giàu nghèo ở Nairobi ở Kenya ra sao. Ở đây ban đêm á, tầm 7 giờ 8 giờ là Khoai không dám ra đường rồi mọi người. Tại vì kiểu mình ra ngoài đường mình thấy không có nhiều người đi trên đường, nên là cái rủi ro mà mình bị những cái tội phạm mà người ta dùng vũ lực, vũ khí để mà trấn lột á, rất là cao. Giờ thì Khoai sẽ băng qua ngã tư này để mà qua cái siêu thị đối diện bên kia. Chúng ta sẽ cùng nhau đổi tiền bên đó để đi qua những cái ngã tư đèn đỏ giao thông ở bên Nairobi cũng rất là nhiêu khê luôn. Vì đèn xanh đèn đỏ ở đây hầu như không có hiệu lực đối với người đi bộ và người đi xe máy. Và để đi bộ qua bên đường thì người ta đi thẳng qua luôn mọi người. Cái đèn đỏ này nó không có giá trị đâu. Khoai sẽ đứng thử thiệt lâu coi cái đèn báo hiệu cho người đi bộ kia nó có chuyển sang màu xanh không nha. Chứ thiệt ra là Khoai ở đây từ hôm qua đến nay Khoai cũng đi qua cái ngã tư này một lần rồi, nhưng mà đợi thiệt lâu nhưng mà cũng không thấy đèn đỏ nó chuyển sang xanh bao giờ. Lần trước mình đứng đợi cũng đâu thấy đỏ thấy xanh đâu. Nè, giờ xe nó dừng lại luôn nè. Cái người ta cứ đi à? Hết dừng đỏ. Người ta cứ băng qua thôi mọi người. Chứ bây giờ đợi đèn đỏ là không biết, đèn xanh là không biết khi nào luôn. Giờ sao? Người ta chỉ nhìn mấy cái xe nó dừng trên cái giao lộ này là người ta đi thôi. Vẫn xanh nha. Xe 4 bánh là vẫn đỏ. Xe 4 bánh dừng lại rồi nhưng mà mấy cái đèn cho người đi bộ vẫn chưa chuyển sang xanh. Thì chừng nào mình mới được qua. Ê, chuyển rồi kìa. Ủa sao nó nhanh nó vậy em? Ủa nó đỏ liền luôn rồi. Ủa nó mới chuyển được có 5 giây à, sao mới đỏ nữa. Đó là lý do mà Khoai nói là ở đây người ta không có chờ đâu, tại vì nó đâu có tác dụng gì đâu. Ủa em? 2 giây luôn á. Mới có chớp 2 cái là chuyển sang đỏ lại rồi. Đó là lý do mà nhập gia phải tùy tục. Khoai không hiểu được vì sao người ta lại để
nó vận hành kiểu kỳ cục vậy luôn á. Thôi mình sẽ bắt chước mấy anh này đi sau mình sẽ đi theo mấy ảnh vậy. Thôi anh. Rồi xong luôn. Để anh phải đi từ nãy giờ lúc mà hai cái bên này. Trời ơi, qua đường đèn xanh đèn đỏ ở đây đúng là một thử thách. Rồi mình sẽ đi theo mấy cô chú này. Rồi bây giờ mấy cô chú sẽ đứng đợi ở ngay cái làn con lương này cho cái xe này người ta đi, rồi mình mới bắt đầu qua đường tiếp. Chứ cái đèn đỏ kia nó sẽ không có tác dụng gì ở đây đâu. Rồi chúng ta lại qua đường tiếp thôi. Khoai phải đứng ở đây, Khoai quay cái đèn cho người đi bộ này thiệt lâu coi nó có thật sự là nó chuyển sang xanh trong 2 giây không, hay là hồi nãy mình nhìn bị hoa mắt. Đã nhìn được em. Nè, đèn xanh rồi nè, 1 giây, 2 giây, 3 giây, 4 giây, thành đèn đỏ trở lại. Trời ơi, một cái đèn xanh nó chỉ có 3-4 giây nó chớp cái là làm sao mà người ta có thể đi qua đường được với cái đèn xanh này, không thể nào tin được mọi người. Ê, trước mặt Khoai có bắp nướng. Ở đây có anh này đang bán bắp nướng. Jumbo. Thank you. Ở đây thì chúng ta sẽ ăn với là một cái loại muối gần giống như muối masala của Ấn Độ. Là người ta lấy trái chanh nè, chấm vào trong muối này, bôi lên trên trái bắp. Ê, trời. Sao cái muối nó mà hồng vậy trời? Cái muối của anh này cái màu hồng nó hơi dân tạo một chút mọi người. Muối mặn, có mùi chanh, chua. Bắp thì thơm, bắp này giống như bắp nếp mình, nhưng mà nó sẽ ít dẻo hơn. Cảm giác nó hơi cứng mọi người. Cái muối này Khoai chỉ cảm nhận được đây là bột ớt thôi. Nhưng cái màu hồng của nó kiểu nhân tạo sao mọi người. Nó hồng là dính cho tay Khoai, cái tay Khoai biến thành màu hồng luôn. Chắc là lần sau mình sẽ kêu bắp không thôi. Bắp nướng không cũng đủ ngon rồi. Chậm vô. Tự nhiên nhớ bắp nếp nướng Việt Nam mình quá. Lúc nào cũng vậy. Đối với Khoai thì mỡ hành luôn là số 1 trong lòng Khoai mỗi lần ăn với bắp nướng. Và đang đi thì Khoai được anh cầm súng bên tay trái, mọi người thấy ảnh không? Anh kêu lại và How is it? We just stay at home. Do you demonstrate? Demonstrate what? How is Kenya? Today is the first day of it. Đoạn này thì Khoai đã tắt máy và cái anh cảnh sát này anh đã yêu cầu Khoai là có thể đưa cho anh một ít tiền được không? Vì anh biết là Khoai chuẩn bị đi đổi tiền. Ông nói là bạn có thể đưa cho tôi một ít tiền được không? Nãy không dám quay đoạn đó. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi vô trong siêu thị này. Để mà vô được siêu thị thì chúng ta phải đi qua một cái cổng quét an ninh để mà chống vũ khí rồi các cái loại rủi ro về an ninh mọi người. Giờ thì Khoai sẽ bỏ đồ ra ngoài này để quét. Đợt mà Khoai qua Nairobi đợt này á là đang có một cái vụ bạo động, là người dân đang biểu tình rất là lớn. Cho nên là Khoai nghĩ là hôm bữa Khoai cũng không biết làm sao nữa. Nói chung là thôi mình sẽ cố gắng đi những cái nơi an toàn chút và né khu trung tâm ra. Đây hả? Chưa mở cửa hả? Mở rồi nè. Không biết có cho quay phim ở trong này không ta? Tỷ giá ngày hôm nay là 129 hả? wow, cái phòng kính mọi người. Sample. I want to exchange $300. You're on holiday here? Yes. Cho đổi tiền nhìn bí hiểm quá ha. Thank you. Giờ thì đã có tiền, chúng ta sẽ cùng nhau đi khám phá Nairobi. Mọi người đi với Khoai nha. Ở bên đây Khoai đang thấy một cái quầy bán đồ ăn. Hình như là khoai lang. Jumbo. Can we take a photo?
Why are you taking yes? It's our We make a video about travel. it's For a video for us to keep yeah. as we You travel. are going to get more money and then you are lifting us like that. Need the money for taking camera. Mà ở đây mọi người nói là phải trả tiền mới được quay phim mọi người. Ok. You support us here. Ở đây chị có những cái cục bột đã được làm sẵn. Chị chỉ cần cán mỏng ra và để lên trên cái chảo đó. Ở một số nước châu Phi, đặc biệt là Kenya, nếu mọi người quay phim bà con ở đây thì mọi người nên xin phép trước. Vì người dân ở đây quan niệm là mình quay phim người ta là mình phải trả một cái khoản phí sử dụng hình ảnh. Với lại đã từng có rất nhiều tiền lệ trong quá khứ người dân ở nơi đây bị quay phim và những người quay phim người ta lấy cái hình ảnh đó có thể là đăng lên mạng, sử dụng sai mục đích, bôi nhọ bôi xấu và tất nhiên có cả mục đích kiếm lợi nhuận từ đó nữa. Nên bà con ở đây có một cái nguyên tắc là phải trả tiền phí dùng hình ảnh nếu muốn quay phim. Giống như một cái dạng bánh mì roti của người Ấn Độ, một cái loại bột mì, và khi được áp chảo như vậy nó sẽ hơi phồng lên. Ở đây chị có những cái cục bột đã được làm sẵn, chị chỉ cần cán mỏng ra. Mọi người sẽ thấy bên kia là một cái nồi, cái này là một cái món ăn rất đặc biệt, ugali. To put here inside? Yes. Don't worry, we can. Oh, okay. Thank you, bye bye. Oh, Bánh này tên là chapati mọi người, một cái loại bánh mì dẹt. Bột của nó thì cũng là từ bột mì cán dẹt ra. Và mọi người sẽ nhìn thấy nó cũng giống như bánh roti hoặc là bánh naan ở Ấn Độ hay những cái nước Tây Á khác. Ta sẽ ăn thử nha. Mùi bột mì hơi khét khét một chút. Nó y chang cái vỏ bánh roti hoặc là vỏ bánh naan á mọi người. Chỉ có điều là nó hơi béo dầu hơn một chút. Cũng thơm. Người ta chỉ có nêm vô đây một xíu muối nhẹ, một xíu đường nhẹ cho nó thoang thoảng thôi. Nói chung cái bánh này á sẽ ăn chung với là những loại sốt hoặc là để cuốn thịt. Ít người mà ăn riêng về lắm. Tại nãy coi thấy cho chị đó chỉ bán bánh không nên mua bánh không ăn thôi. Chắc là chị cũng sẽ bán kèm thêm những cái sốt hoặc những loại cà ri ăn kèm. Mà giờ còn sớm đó chị chưa có bán ra. Ở bên này có hai cái ứng dụng, hình như là có một cái thứ ba nữa mà Khoai tại chỉ có hai ứng dụng thôi, một cái là Bolt với một cái là Uber. Thì mọi người có thể lên đặt xe rất là dễ dàng trên hai ứng dụng này. We are going to inside. Sorry. Where are you going to? Giraffe Park. Giraffe Park. Okay. Khoai sẽ tới một cái bảo tàng, một cái công viên dành cho hươu cao cổ và chúng ta có thể ở đó chơi với mấy con hươu. Một trong những cái nơi rất là nổi tiếng ở Nairobi. Tương tự giống như mọi người đi Thái Lan thì ở bên Kenya, người ta cũng lái xe ngược với Việt Nam mình. Xe đi bên tay trái và tài xế ngồi ở phía bên tay phải của ghế lái. Đi nãy giờ thì Khoa thấy mấy khu chung cư ở đây, khu chung cư nào cũng hàng rào cao, rồi có giăng dây điện hoặc là giăng những cái gai chì hết trơn mọi người. Chuyến taxi này của Khoai là 13 cây số và giá trên app là chỉ có 530 shilling, là khoảng có khoảng 105.000 tiền Việt Nam thôi mọi người. Mình tính ra là cây số có 7.000 tiền Việt Nam. Thì giá đi taxi bên đây cũng rẻ. Để tới được công viên hươu cao cổ thì chúng ta phải đi qua một cái khu ổ chuột lớn nhất Kenya, khu ổ chuột Kibera. Đây là nơi sống của gần 1 triệu người và là khu ổ chuột lớn thứ 2 châu Phi, lớn thứ 3 thế giới. Vài ngày nữa, Khoa sẽ đi sâu vào trong khu ổ chuột để mà tìm hiểu thêm về đời sống người dân ở đây. Khi mà xe vừa chạy hết cái khu ổ chuột Kibera thì chúng ta sẽ tới khu nhà giàu. Ở cái khu nhà giàu này mọi người sẽ nhìn thấy những cái biệt thự, biệt phủ, những cái căn nhà rộng cả ngàn mét vuông. Và hầu như đi tới đây thì Khoai chỉ nhìn thấy được những cái mái nhà thôi, tại vì hàng rào người ta che hết bên ngoài rồi. Cũng tương tự như là khu chung cư mà Khoai ở lúc sáng, những cái khu biệt thự này người ta kính cổng cao tường, có hàng rào điện xung quanh, có bảo vệ, có quản gia và cho chúng ta nhìn thấy được cái sự cách biệt giàu nghèo, sự phân hóa giai cấp ở Kenya cũng như là ở châu Phi. Nãy giờ cái khu mà Khoai đi á thì trên đường chúng ta chỉ nhìn thấy được cái đường đi với là hai hàng rào hai bên thôi. Tại vì phía sau những cái hàng rào đó chính là những cái biệt thự, những cái chung cư, những cái nhà rất đẹp nhưng mà hoàn toàn bị ngăn cách với
không gian bên ngoài bởi hàng rào và những cái cổng rất là cao và những cái anh bảo vệ 24/7. Ở đây có mấy cái đoàn học sinh, mấy em nhỏ đi tham quan sở thú dễ thương như vậy. Đi vô thăm mấy em hươu cao cổ. Mình phải xếp hàng ở đây mọi người. Chắc là cũng đông người á. Cái cổng người ta chỉ mở hé cho đúng một cái làn xếp hàng đi vô thôi. Để mà vô được trong thì mọi người sẽ nhìn thấy phải đi qua một cái cổng an ninh, quét kim loại, quét vũ khí, và người ta sẽ kiểm tra túi của mình ở bên đây luôn. Rất là an ninh nha. Làm Khoai nhớ mấy lần mà Khoai đi Thái mà mấy cái đợt mà bị khủng bố, người ta cũng siết chặt an ninh giống như vậy. Vừa thấy an ninh mà vừa thấy lo ha. Tự nhiên thấy an ninh như vậy cũng vừa lo mà vừa cảm thấy an tâm mọi người. Thường thì an ninh nó đang không đảm bảo thì người ta mới siết chặt như vậy. Ở đây thì người ta sẽ yêu cầu mình rửa tay, tại vì chúng ta sẽ cho mấy con hươu cao cổ ăn nữa, nên là phải rửa tay sạch sẽ. Vé vô cổng ở đây là 1.500 shilling là khoảng 300.000 tiền Việt Nam một người, và không được thanh toán bằng tiền mặt. Vì sao? Vì ở đây là tình trạng tham nhũng rất là cao, nên người ta chuyển sang thanh toán online hoặc bằng thẻ hết để mà kiểm soát được cái vấn đề tham nhũng đó. 2 tickets. Yes. Thank you. Bye bye. Vé là mã QR code vậy thôi mọi người, cũng đơn giản. Dạ. Ủa, nó đi vậy thôi hả? Anh tưởng là phải quét mã chứ. Ủa mọi người, sao mấy cái quét mã này người ta che lại hết rồi, nó không còn hoạt động nữa. Ủa, vậy có thật sự là kiểm soát được tham nhũng không? Cái cổng quét mã này cuối cùng cái mã QR cũng không có dùng để quét, mà lại là một cái người nhân viên thu vé tay, người ta thu lại hoàn toàn vé của Khoai luôn. Thì Khoai nghĩ cái việc tham nhũng ở đây cũng chưa giải quyết được đâu mọi người. Vì cuối cùng cái mã QR xuất ra thì cũng đâu có xài được. Khi mà tới á, thì người ta sẽ phát cho mình một cái gáo dừa. Thank you. Để đựng thức ăn cho mấy con hươu cao cổ. Có mấy hộp à. Khoai coi trên clip á, là vé vô cổng là người ta phát cho một cái xô đồ ăn bự gì nè mọi người. Sao tự nhiên giờ nó thành cái gáo dừa nhỏ xíu ta? Thiệt không? Thằng Su có kêu là cái tóc phía sau của Khoai là nhìn nó bị cạp nó không được bằng phẳng á. Cái đằng sau đáy nó còn dư một miếng á. Đây là cái mái tóc trị giá 300.000 ở Kenya. Thiệt sự luôn, ảnh hớt tóc xong cái mình bị hoang mang luôn, nhưng mà không sao. Dù sao nó cũng đã gọn gàng hơn rất nhiều so với là Khoai ngày hôm kia. Hôm kia là tóc quá dài, nhìn cái đầu chùm bơm à. À, ngoài kia là cái chỗ mà người ta có thể cho hươu cao cổ ăn. Hay mình cứ vô chỗ thuyết trình trước đi ha. The giraffe can survive. Alright? Now, do you have a zoo in your country? So this type of giraffe will take them to the northern part of Kenya. So Maasai giraffes they are known of being taller. And the reason why they are taller, it's not that they cannot be tall, it is because they adapt depending with the environment. So the environment around the Maasai, we have very tall acacia trees. So they have adapted of being tall, getting the leaves. Then, there's Kibera giraffe. They are the shortest. So to the northern, we have very short shrubs. So they haven't. So giraffes, they spend 80% of the day eating because they eat a lot of food. Trong cái khu bảo tồn này hiện tại có 11 con hươu cao cổ thôi mọi người. Và cái khu này là khu mà mọi người đang cho tụi nó ăn những cái thức ăn mà mình được phát lúc nãy. Ở Việt Nam mọi người muốn ngắm hươu cao cổ thì vô Hảo Cầm Viên, sở thú ở Sài Gòn là nhanh nhất. Hoặc là những cái khu du lịch ở Việt Nam mình cũng có những cái chỗ mà có hươu cao cổ như vậy.
Ở đây Khoai thấy người ta để danh sách là có 11 con hươu cao cổ thôi, có khoảng 4 con trưởng thành thôi, nó không nhiều. Nhưng mà bà con cô bác tới đây đi du lịch đông quá trời luôn. Và cái con đường này chính là cái chỗ này là chỗ nổi bật nhất của cái khu tham quan này, là cái khu mà mình có thể cho mấy hươu cao cổ ăn. Thôi để Khoai tranh thủ Khoai cho nó ăn luôn. Sướng quá ha. Tính ra là hươu cao cổ trong này là chỉ cần mỗi ngày ra ăn cho khách ngắm mình ăn là được. Cái lưỡi dài quá. Vì một ngày con hươu cao cổ dành rất nhiều thời gian để ăn, cho nên cái lưỡi của nó lè ra dưới ánh nắng mặt trời rất lâu, nên là có màu xám. Một phần giúp nó chống lại sự cháy nắng. Màu xám xám đen đen trong lưỡi chính là màu của sắc tố melanin, cũng tương tự như là melanin có trong da của mình. Màu da càng đậm thì càng khó cháy nắng. Mọi người sẽ cảm giác được từng sợi lông của nó, từng sợi râu của nó chạm vô tay mình. Nhột lắm mọi người. Nó sẽ lè cái lưỡi dài nó ra và liếm từng miếng thức ăn trong tay mình, và để lại nước miếng trên tay của mình. Nè, cho con một cục nè. Nó chảnh đi ấy mọi người, kiểu nhiều đồ ăn quá. Nhiều khi nó cũng không có thèm đồ ăn của mình đâu, tại vì ai cũng đang mong đợi xếp hàng để cho nó ăn. Nó chỉ cần liếc qua liếc lại và lựa đồ ăn theo sở thích. Cái lưỡi của nó có gai nhỏ nhỏ giống như lưỡi mèo vậy đó. Dễ sợ thiệt. Điểm đi con. Tặng mọi người đôi bàn tay nhầy nhụa từ nước miếng hươu cao cổ đây. Nhường cho em bé. Cho em bé ăn trước nè. Ê, nó làm rớt đồ ăn của mình luôn mọi người. Quỷ chảnh. Nè con, đồ ăn rất là quan trọng, không được lãng phí. Nó nhả ra mọi người. Ok vậy? Nè nè con, ăn của chú đi con, ăn của anh nè, ăn. Xong rồi, sạch sẽ đồ ăn. Nó nguy hiểm mọi người, kiểu mình đứng gần á là nó có thể cụng đầu mình á. Hư quá, cho ăn rồi còn đi cụng người ta. Đi xuống ơi. Mấy bà hươu cao cổ này đúng nghĩa là hung dữ mà chảnh nữa. Chỉ có duy nhất một mình hươu cao cổ trong đây thôi. Khoai cũng thấy rất bất ngờ vì mỗi ngày có hàng ngàn lượt khách tới đây để mà cho hươu cao cổ ăn giống vậy. Trong khi ở Việt Nam mình mà muốn làm một cái thảo cầm viên hay là một cái công viên giải trí, là cái safari là phải có hàng chục hàng trăm loại thú khác nhau trong đó thì mới thu hút được khách. Nhưng mà ở bên này chỉ cần một vài em hươu cao cổ thôi có thể thu hút khách nước ngoài rất nhiều. Mà cái chỗ này là cái chỗ nổi tiếng của thành phố nha. Khoai thấy là người ta kêu là phải đến khi mà đến Nairobi, Kenya. Rồi khi mà Khoai tới rồi thì Khoai thấy cũng bất ngờ thiệt, tại vì nó cũng không có hoành tráng giống như là Khoai tưởng tượng. Sau khi mà rửa tay xong mọi người thì chúng ta sẽ qua một cái khu này. Khu này người ta có bán nước, bán bắp rang bơ. Và mình có thể qua đây mua bắp rang bơ, mua nước hay mua quà lưu niệm. Rồi đây là lối ra luôn. Mọi người vô trong đây chắc là mất khoảng 20 phút là hết hành trình. Một lời khuyên chân thành, nếu mà bạn nào ở Việt Nam qua đi du lịch thì có thể bỏ cái này qua một bên. Khoai nghĩ là nếu mà qua bên đây muốn ngắm thú thì mình có thể đi những cái vườn quốc gia. Sắp tới vài bữa nữa Khoai sẽ đi một cái vườn quốc gia ở phía nam Kenya, một vườn quốc gia rộng lớn mà chúng ta có thể nhìn thấy những con thú ở ngoài đời thật trên những chiếc xe jeep đi lang thang trong những cánh đồng cỏ bao la rộng lớn. Ở trong thành phố Nairobi cũng có một cái safari, một cái khu vườn quốc gia rộng luôn. Nhưng mà vì Khoai sẽ chuẩn bị đi cái Maasai rồi, cho nên là cái vườn quốc gia đó mình sẽ bỏ qua. Giờ thì mình sẽ rời khỏi nơi này. Xong. Nè, cái chỗ hồi nãy vô để nhận cái đồ ăn nè. À, là cái chỗ hồi nãy mình nhận đồ ăn ở đây. Thì chỗ này là chỗ mình đi ra đây. Quá nhỏ bé luôn. Zambo. À, ticket. Chỉ cần ra thôi. Cho mấy em hươu cao cổ ăn xong rồi, bây giờ đã đến lúc mà mình sẽ đi ăn. Nhưng you want me cancel this? Yes, I want cash. I cancel this and I go with you. Yeah. Cancel the card, so we go with cash. Bạn nói là bạn hủy cái chuyến trên Uber đi để bạn rồi trả tiền trực tiếp cho bạn. Ok, thank you.
Sao kỳ trời. Cái bạn này kỳ đó mọi người. Tự nhiên cái xe mình có rồi, đây mình đặt rồi, mình tới đúng biển số mà bạn không chịu chở. Bạn nói là kêu cầu mình hủy trên app đi rồi bạn sẽ chở mình đi và thanh toán bằng tiền mặt cho bạn. Kỳ quá ta. Tại vì bên đây cũng không có an toàn lắm á. Khoai nghĩ là đi bằng app nó sẽ có cái sự bảo vệ cho mình hơn là cái việc mình leo lên xe một người lạ rồi đi mười mấy 20 cây số. Kỳ quá ha, tự nhiên cái thấy kỳ ghê. Anh gọi Uber đi. Chưa bố. Sau một hồi suy nghĩ thì Khoai quyết định là Khoai bắt một cái chuyến xe khác chứ không làm theo ý bạn đó. Khoai thấy ở đâu cũng vậy thôi, cũng sẽ có những người muốn vượt qua những cái rào cản ứng dụng để mà có thể kiếm được thêm tiền. Và giờ chúng ta sẽ đi cỡ mười mấy cây số ra ngoài một cái vùng ven ngoại thành. Nơi đó có một cái xưởng chế tác thủy tinh nghệ thuật độc đáo và một cái cây cầu dây văng nguy hiểm nổi tiếng. Mà mọi người đi với Khoai nha. Khi mà chạy ra ngoại thành thì Khoai thấy phong cảnh cuộc sống cũng làm cho Khoai liên tưởng và nhớ tới Madagascar nhiều lắm luôn. Đường xá thì cũng xấu hơn ở trong trung tâm nhiều. Mà nói là xấu hơn á, là nói giảm nói tránh á, chứ thiệt ra là có những cái khúc đường hả là vận tốc chúng ta chỉ đi được cỡ 3-4 cây số một giờ. Cái đường nó kiểu Khoai cảm giác là cũng hên đó là chiếc xe anh này đi qua được. Lỡ mấy cái chiếc xe mà gầm thấp á là kẹt lại là không đi được luôn. Xe chạy cỡ 40-45 phút thì cuối cùng Khoai cũng đã nhìn thấy cái cổng kỳ dị, mấy cái cổng nhìn nghệ thuật ha. Và đây chính là dấu hiệu chúng ta đã tới được xưởng chế tác thủy tinh đặc biệt. Tự nhiên thấy đi vào trong khu này mà hồi đang lo sợ không biết lúc nào đi về, xe đâu để về mà. Tại chỗ này nó vắng vẻ quá, sợ không có xe không biết làm sao đây. Sao thấy vắng tèo ta? Thank you so much. Hello. Phải đăng ký tên ở trong này. So you wait for us to return to the city, okay? Okay, sure. Ok, thank you. Vì lo sợ không có ai có thể chở mình về, mấy anh em ra nhờ anh tài xế đợi luôn. Thì đợi rồi anh chở về trong trung tâm thành phố, anh lấy 1.500 là khoảng 300.000 tiền Việt Nam thì cũng được mọi người. Giờ mình sẽ vô trong đây kiếm cái gì đó để ăn hay uống. Ở chỗ này được gọi là một cái thế giới thủy tinh mọi người. Yeah, this way to showroom. Showroom this side. Coffee shop. Yes. And the shop this side. Blue and glass this side. Okay, thank you. Thank you so much. Trời, anh mặc đồ kiểu như trang phục truyền thống, mọi người nhìn ngầu vậy ha. Toàn bộ thủy tinh ở đây là đều được thổi trong một cái nhà máy, gọi là nhà máy cũng đúng, một cái lò thổi thủy tinh thủ công ở đây. Thế nên là mình có thể đi tham quan, nhìn ngắm. Đây, anh quay giờ. Ở dưới chân này nè, em bước đây. Người ta ốp thủy tinh trên tường, trên đất, trên mấy cái bệ. Nhìn nó lấp lánh quá ha. Rồi có mấy cái cây không khí người ta trồng ở trên những cái thân cây. Trời, coi cây xương rồng này nó bự nó mọc nè mọi người. Trời, nhìn nó hay quá ha. Cái này người ta làm dễ thương ha, đủ màu hết. Wow. Và mọi người sẽ nhìn thấy người ta dán giá nè, 9.800 là cỡ 2 triệu tiền Việt Nam cho cái đèn bằng thủy tinh này. Giống như cái chuông gió hơn mọi người. Bạn này đang tới để thay mấy cái này. Tất cả những cái này là đều bán, cho nên là giống như mấy bạn này đang trưng bày lên vậy mọi người. Cũng là một cái cách để mà cho khách hàng tới đây có thể nhìn thấy và muốn mua thì có thể mua. Tất cả những cái tác phẩm ở đây đều được để giá. Này cũng 9.800 luôn. Coi thử đụng nhẹ nha. Rồi, nghe cũng hay quá chứ. Sao Khoai không thấy có khách luôn mọi người. Mấy cái đèn trên đây cũng là bằng thủy tinh luôn.
Cũng dán card visit dán giá 33.700. Trời ơi, 7 triệu cho cái đèn này. Đố mọi người cái này bao nhiêu? Rồi cái này đi đụng cái nó bể trên đền chết. 26 triệu. Ở trên tường vách người ta cũng ốp những cái miếng thủy tinh màu vô. Cái này cũng thủy tinh luôn. Hello. Không biết người ta có cho mình vô tham quan không ta? Hình như là chỉ được đứng ở bên ngoài thôi mọi người. Có một cái lò mà có mấy anh thợ thổi thủy tinh bên đây. Hello. Wow. Chắc là không được vô rồi. Chambo. Bữa nay là hết giờ người ta thổi thủy tinh rồi. Tiếc quá. Nếu mà mọi người tới đây muốn coi mấy anh thợ thổi thủy tinh đó thì Khoai nghĩ là chắc phải tới sớm tầm trưa hoặc buổi sáng. Chứ Khoai tới tầm 2-3 giờ chiều là người ta nghỉ thổi rồi. Hello. Ở bên đây là mấy anh đang làm mấy cái ghế và mấy cái bàn để wow. Là mặt bàn hay ta hay cửa sổ đúng không? Cái này giống một cái khung cửa sổ mọi người. Xong rồi đem qua đây đập nè. Đứng ở đây để coi nhận danh. Thường mấy đơn đặt hàng ở đây sẽ được đặt hàng trước vài tháng. Xong rồi mấy anh thợ này sẽ tỉ mỉ làm từng chút một. Và khách có thể tới đây tham quan sát quá trình làm đó. Thủy tinh ở đây còn có cả những cái loại thủy tinh mà kiểu tái chế nữa mọi người. Và nhờ bàn tay mài dũa cũng như là điêu khắc của mấy ảnh thì nó lại trở thành những cái tác phẩm nghệ thuật mới. Nhưng mà có điều là giá ở đây cũng cao lắm nha. Có thể nó là mặt bàn không chừng. Order từ ngày 29 tháng 6. Ở đây giống như là một cái xưởng thủ công mỹ nghệ. Và những cái anh ở đây làm những cái đồ mà được những khách hàng khác đặt hàng. Và kể cả những cái đồ để bán cho khách du lịch tới tham quan. Có những cái khung cửa sổ nhiều màu sắc, chén, ly, dĩa, đồ thủy tinh. Và nếu mà đến đúng cái thời gian thì mình có thể nhìn thấy mấy anh đó thổi thủy tinh nữa. Nhưng mà ta không bán mấy cái con mà nhỏ luôn nè, thủy tinh giống như trong anh nghĩ ở đây người ta không có làm mấy cái đó, người ta chuyên về mấy cái bự bự. Khoai sẽ đi ra đây coi có gì ăn không. Có cái nhà hàng nhỏ, ôi mấy con chim dễ thương vậy, nó bay quá trời nè. Hey. Ở đây có bán kem, có bán pizza, pasta. Menu thì người ta viết ở trên cái bảng phấn vậy thôi. Kem ở đây là khoảng 50.000 tiền Việt Nam một viên mọi người. Jumbo. Hi. Food is ready. Oh, thank you so much. Enjoy your food. Thank you so much. Thank you. Ở đây thì người ta bán đồ ăn cũng đơn giản thôi mọi người ơi. Chỉ có kem, pasta và pizza. Pizza thì cũng những loại pizza đơn giản thôi. Nên là đang đói bụng nên Khoai cứ kêu đại thôi. Cái đế bánh này cũng là đế bánh làm sẵn mọi người. Khoai sẽ ăn với cái dầu ớt này. Rồi, bao cay nha. Cay, nó thơm. Đế bánh là kiểu đế bánh mỏng nhưng mà do để tủ lạnh á nên nó cũng hơi chay, nó không nở lắm. Vì pizza cơ bản. Phải có kêu kem nữa, lát người ta đem kem ra ăn cũng thích á. Giòn rớp luôn. Kem mọi người ơi. Okay. Asante sana. Asante sana. Okay, thank you. Thank you. Rồi, hai cái viên này là của con Su mọi người. Để qua cho đây mình ăn cái viên khóm của mình. Mọi người có thể nhìn thấy viên kem khóm mình không có sữa, cho nên là nhìn nó trong suốt đá không à. Nhưng mà cái màu chắc là tự nhiên nha. Wow. Thơm nha, thơm mùi khóm mà cái kiểu như giống như mùi của trái thơm á, chứ không phải là cái khóm bình thường. Chua mọi người. Đậm đà, nó có chua có ngọt. Mọi người sẽ tưởng tượng như là giống như một cái trái khóm chín mùi,
Rồi mình bỏ cái đá tủ lạnh, xong mình đem ra mình xay nhuyễn ra, rồi mình múc vô cái ly về mình ăn. Ngoại trừ vị khóm ra, Khoai không có cảm nhận được vị gì. Và cái mùi khóm này nó rất là tươi á, còn cảm nhận được những cái xơ nhỏ nhỏ của cái trái khóm trong đây, nên là thấy ngon. Tất cả những cái ly ở đây người ta đều bán nha, từ ly đựng kem nè tới ly đựng nước lọc. Chỉ có cái chai đựng nước lọc là không bán thôi. Ôi, chị mở nắp cho mình luôn. Thank you. Hả? Just a reminder, close at 4. So if you could hurry. You go now. Yes. Bạn nói là chuẩn bị cái cầu đóng cửa nữa, phải đi nhanh mới được mọi người ơi. Trước khi đi lên cây cầu đặc biệt này thì Khoai phải ký vào một cái biên bản, mà trong biên bản này có nhiều điều khoản đọc lên ghê lắm mọi người. Sức khỏe ổn định nè, xong rồi hiểu biết những cái rủi ro có thể xảy đến cho mình nè. Rồi gì ghê vậy? Cái cầu này nó nguy hiểm hay sao mà viết cho tờ giấy cam kết này vậy? Let me call a guy. Phí tham quan cây cầu là 600. Giờ thì Khoa sẽ đi với anh này để mà anh dẫn ra cây cầu kính. Khu vực này nó có một cái rãnh sâu, cho nên là ở đây người ta làm một cây cầu dây văng băng qua cái rãnh đó, xong người ta đính mấy cái tấm kính này nọ lên. Nhưng mà tự nhiên hồi nãy kêu là phải ký vô giấy cam kết miễn trừ cái trách nhiệm, cái tự nhiên mình thấy cũng hơi run run thiệt. Hy vọng là mình đứng giờ mình thấy nguy hiểm mà mình sẽ không đi, nhưng mà thấy không nguy hiểm thì mình sẽ đi. Kiểu dân chơi nửa mùa ha. Kìa kìa, thấy rồi kìa. Sao nhìn thấy ghê quá ta? Thôi thấy ghê. Rồi anh mới bắt đầu anh mở cửa cho mình nè mọi người. Ui, anh dướng cái áo lại, có chìa khóa luôn. Anh sẽ mở, bắt ngang cái giật luôn nè. Cũng ghê thiệt chứ bộ. Trời ơi, ở phía dưới đó là nguyên một cái con suối nhỏ. Sao? Anh kêu đi kìa. À, gọi là cầu thủy tinh chứ Khoai thấy nó làm bằng sắt mọi người ơi. Xung quanh là sắt à, rồi đính mấy cái bóng thủy tinh vô đây thôi, ít à. Nhưng mà đi mỗi lần mình đi là mỗi lần nó nhúng nha. Thì cũng giống như đi cầu treo ở Việt Nam thôi. Cũng cảm giác cũng hơi mạnh đó. Tại được không Su? Nên cầm cho. Su rung chân rồi mọi người. Sao nó mỏng quá vậy anh ơi? Ý là nó mỏng tanh à. Cái chân hả? Ý là cái cầu á. Ý là đạp nó không có chắc chắn, nó cứ kiểu. Ý là qua đó làm gì? Dạ. Cho sợ, cảm giác mạnh em. Rồi, mọi người thấy Khoai đang đi không? Phía dưới đó là cái giật luôn. Cũng rung chứ bộ. Nhưng mà khi mà mình bước cái chân mình cảm giác là giống như đứng ở trên không trung thiệt luôn. Tại mấy cái dây lưới này nó mỏng lét à. Xong rồi mỗi lần đi là nó sẽ rung một cái. Nó lắc. Su kìa, mắt ói mọi người. Cố lên. Nguyên một cái giật núi luôn. Ồ, có quá trời xương rồng luôn. Nguyên một cái giật hai bên một cái con suối nhỏ. Anh kia đang đứng bên kia anh đợi. Kêu mấy thằng này đi cầu chậm quá. Khoai đang đi lùi mọi người. Chân của mình đang đi ra giữa xong rồi. Mỗi lần mình bước một bước thì cái cầu nó sẽ rung một cái. Và cảm giác nó cũng phấn khích mọi người. Nhưng mà cũng hơi lo. Anh nói là cái tải trọng cái cầu này tới 7 người lận, mà giờ mình có 2 người nên chắc cũng không tới nổi. Trời ơi, sao ra đây rung quá anh ơi, chết rồi. Em có đi không? Hay anh đi mình cho? Anh đi qua luôn thì được không? Được. Thế là anh đứng điên, đừng đứng yên nữa. Su quéo rồi. Thằng Su quéo phía sau mọi người.
Cố lên Su ơi. Nhưng mà mẹ không biết mấy cái chim loại này nó có chắc chắn không nữa. Khoai đạp Khoai thấy nó cũng hơi dẻo dẻo á. Thôi đi thẳng qua bên kia với anh kia mới được. Đứng đây lâu nguy hiểm quá. Sau khi xong thử thách cầu dây thì anh sẽ dẫn Khoai tới một cái nơi đặc biệt. Vì cái khu này á, nó gần một cái vườn quốc gia, cho nên anh nói là ở xung quanh đây hay có mấy con hươu, con nai, mấy cái con thú rừng, ngựa dằn rồi nó hay chạy qua đây lắm. Nên là biết đâu anh dẫn Khoai lên đây may mắn thì sẽ được nhìn mấy em đó miễn phí mà không cần phải đi vô trong cái khu công viên quốc gia gần đây. Nhưng mà khi mà lên trên này nhìn qua nhìn lại, nhìn tới nhìn lui thì không có con nào hết mọi người. Hôm nay xui quá, cho nên là thôi chắc là mình quay về thôi, tại vì cái khu này cũng chuẩn bị đóng cửa rồi. Giờ thì mấy anh em sẽ cùng nhau về lại thành phố. Chúng ta sẽ đi ăn một cái quán thịt nướng rất nổi tiếng ở nơi đây. Bây giờ là khoảng gần 6 giờ chiều nhưng mọi người nhìn thấy là trời vẫn còn đang rất sáng. Nhà hàng của mình ăn ở phía trước mặt Khoai này. Gaucho có nghĩa là gì? Không. Người gì đó, cao bồi hay sao? Hay tiếng Tây Ban Nha hay sao? Mình đặt 5 giờ rưỡi à, vậy mình tới trễ hơi trễ một chút. Nhưng mà cũng chưa nhiều khách lắm chứ không tới nổi. Ở trong có nhạc quá ha. Ra ở ngoài ha. Hello. Yes. You had the subject outside? Yes, outside. This okay? This table okay? Yes. Chắc là ngồi đây mọi người cho nó xa cái loa cho đỡ có âm thanh. YouTuber. Yeah. Yes. Oh, how could you know? YouTube channel. Nice to meet you You're too. going to Yeah, nice to meet you too. Video about your Video. restaurant. Yes. Okay, I'll follow your channel. Oh, thank you You so tell much. me your channel name. Yeah, of course. You have phone? I will type for you. Yes, let me bring. Yeah. Okay. Let me bring. I have to subscribe because I like content. Dạ, ôi là trời, bạn thấy Khoa cầm máy quay nên bạn hỏi là làm YouTube hả? Khoa nghĩ là ở bên đây YouTube cũng phổ biến mọi người, tại vì người ta sẽ không hỏi mình làm những cái nền tảng khác. Như Việt Nam bây giờ mà cầm máy quay hay người ta sẽ hỏi làm TikTok hả? Nên là đã có thêm được một follow. Nhà hàng này là một cái nhà hàng chuyên buffet mà thịt nướng. Giờ này chưa thấy khách đâu hết, mới có 3-4 bàn gì hả? Hồi chiều là Khoai đang dự tính đó, là chúng ta sẽ ăn ở một cái nhà hàng khác. Nhà hàng bự hơn, nổi tiếng hơn, lâu đời hơn, từ năm 1980 lần. Nhưng mà đặt bàn không được. Này là menu nước để ăn kèm buffet mọi người. Giá nước cũng cao lắm nha. Giá nước là nó trung bình là khoảng nước suối 50.000, nước ngọt là 100 cho tới 120.000, 130.000 một ly. Rồi mấy cái loại nước khác như là rượu nè là giá cao lắm, cả bạc triệu luôn, mấy triệu luôn. Yeah, this is my channel. Ở đây người ta cho mình cái thẻ. Nếu mà mình muốn ăn thêm thịt thì sẽ để màu xanh lá, thì cái anh mà cắt thịt anh sẽ tới anh cắt thịt cho mình. Còn nếu mình không muốn ăn nữa, mình sẽ lật cái mặt màu đỏ lên là tôi no rồi thì lật này lên. Chưa gì người ta dọn 3 cái loại sốt ăn kèm với thịt nướng rồi. Cái này chắc là kiểu một cái loại tương ớt với lại cà gì đó. Còn bên đây là sốt kem béo với lại rau thơm. Còn bên đây là một cái loại dầu với lại các cái loại rau mùi. Giờ thì mời mọi người đi với Khoai vô đây để mình lấy đồ ăn kèm. Mọi người biết sao Khoai phải quẩy cặp theo không? Tại vì an ninh ở bên đây cũng hơi xui mọi người, để cặp người đó cũng không có an tâm. Trong đây người ta sẽ có một cái quầy salad khổng lồ và mình có thể lấy salad thoải mái tùy thích. Bên đây Khoai thấy có đậu nè, có mấy cái loại rau xào nè, đậu gà nè, xong rồi bên đây có salad, cà chua, khoai tây, có giá nữa. Cái này là giá giống Việt Nam mình nè. Còn đây là bắp cải tím. Bên đây thì có quầy tráng miệng, đồ ngọt với lại trái cây thôi mọi người. Khoai nghĩ là chắc là bên đây là cái cải keo xào với lại hành tím, một món truyền thống của bà con Kenya. Còn đây là khoai tây với lại rau hấp thôi. Khoai nghĩ chắc là Khoai sẽ lấy một ít salad
Salad không thể thiếu ở bên này mỗi lần ăn với thịt nướng. Chua chua ngọt ngọt thơm tiêu. Ăn phô mai không? Nguyên một cái bánh phô mai khổng lồ. Dầu ớt nè. Ăn với thịt cũng ngon á. Tỏi phi không? Ở phía trên quầy salad mọi người sẽ nhìn thấy người ta xếp rất nhiều loại sốt, tiêu, gia vị, giấm, rồi tương, sốt BBQ, mù tạt, quá trời luôn. Ai muốn ăn cái nào thì có thể lấy. Khoai sẽ lấy một xíu tương ớt sriracha nha mọi người. Tương ớt này thì cay. Giờ mình sẽ đợi thịt ra thôi. Lật cái này lên màu xanh lá cây và để đây. Không biết là hôm nay người ta sẽ cho mình ăn những loại thịt nào. Khoai nghe nói là ở đây có tới 10 mấy loại thịt lận. Và mấy anh nhân viên sẽ cầm những cái cây thịt tới bàn mình và cắt từng lát đó cho mình ăn. Cái mô hình này thì ở Việt Nam mình cũng có rồi, nhưng mà ở bên Kenya rất phổ biến, cho nên là Khoai mới quyết định là qua Kenya mình ăn thử thịt nướng bên đây ra sao. Thank you. Ồ, vẫn còn nóng mà thơm lắm mọi người. Sao thấy nó khô quá vậy? Lamb? Yes, one please. Thank you. Wow, cái lớp bên ngoài luôn, thơm phức. Thank you. Yes. Nó có một vài chỗ hơi khét, mình có thể gấp bỏ bớt. Bỏ đi. Cái lớp ngoài á, nhìn nó thấm gia vị rồi nó hấp dẫn quá. Trời, mùi thịt nướng nó thơm. Thịt được ướp hơi mặn mặn. Thịt cừu nhưng mà không bị quá hôi mùi cừu đâu. No. Anh có ăn không? No. Thank you. Anh cho chuối với lại khoai tây chiên. Đây là gà Tây mọi người, bự dữ ta. Thank you. Miếng gà này ngon mọi người, ướp vừa phải, thơm mùi tỏi thoang thoảng ha. Trời, cái gà Tây này mọi người nhìn thấy người ta cuộn lại nha, cũng hơi ngán thiệt. Nhưng mà khi mà khoai cắt ra nè, nhìn hả, kết cấu này nó sẽ có cả mỡ, cả gân, cả da, rồi thịt trong một cái phần như vậy. Khi ăn thì vậy thôi, xong rồi khoai chét một xíu tương ớt sriracha vô. Da thì dày giòn giòn, thịt với gân nó không bị quá khô mà nó có hơi cái độ dẻo dẻo của gân, mềm mềm của cái ức. Rất là hay mọi người ta cuộn lại như vậy á, mình ăn được nhiều kết cấu. Cái miếng thịt bò nãy anh lấy cho Khoai là bự chà bá lửa luôn. Thịt bò bên ngoài rất mềm và nó còn mọng nước á. Pork. Em ăn heo không Su? Anh lấy miếng heo cho anh. Yeah, just one. Thank you. Thank you so much. Miếng sườn heo để qua bên nha mọi người. Trời ơi, không kịp ăn luôn á. Lật cái này lại. Lật cái này lại thành màu đỏ liền. Mà khô dữ ta, thật phải cắt nó không đứt nổi luôn á. Rồi khô quéo luôn. Mình là người Việt Nam, mình sẽ ăn với cái này. Ớt hiểm, tỏi phi. Và sẽ lấy miếng ớt để lên trên miếng sườn này. Ớt này không cay lắm, chỉ có thơm thôi, hơi cay nhẹ thôi. Được. Cái sườn heo này hơi khô, sao người ta có thể nướng lâu tới mức mà nó khô luôn cả cái sườn ta? Tại phần cái sườn heo này ít khi nó bị khô tới mức về lắm, lúc nào nó cũng sẽ có hơi một lớp mỡ nhẹ bên ngoài á. Mấy hôm nay đi qua bên này ít được ăn thịt heo á, thèm thịt heo quá chừng đó mọi người. Bên này người ta ăn thịt bò, thịt gà nhiều. Về Việt Nam á là sẽ mua ba rọi về, kho hột vịt, kho tiêu, xong rồi luộc cuốn bánh tráng ăn cho đã đời, thèm quá trời thèm. Nó hơi đỏ đỏ phía trong. Thịt thăn bò mềm, không có nhiều vị béo của mỡ. Đa phần là mọi người sẽ cảm nhận được cái vị thịt và ngọt thịt. Thật lòng mà nói thì buffet này quá nhiều thịt mọi người ơi. Và gia vị để ướp những cái món thịt nướng này cũng tương tự nhau và không có quá nhiều khác biệt. Và dù quán có cho thêm rất nhiều món ăn kèm, salad, nhưng mà Khoai vẫn cảm thấy quá ngán khi mà ăn tới miếng thịt thứ 5, thứ 6. Nên là mấy cái miếng thịt sau đó mà mấy ảnh ra mời á, Khoai đều lắc đầu và từ chối hết. Garlic? No, no thanks. What is this? Lamb. Lamb. No thanks. Thank you.
Và đây, tráng miệng của chúng ta. Mấy miếng xu một miếng hả? Yeah. Mà người ta cho 2 miếng luôn em ơi. Thank you so much. Miếng khóm xong rồi người ta phủ một lớp bột quế bên ngoài rồi người ta nướng sơ sơ lên. Cho nên là cái mùi trái khóm nó đã được nướng chín và thơm cái mùi bột quế. Đây là một món tráng miệng. Nó chua. Cái bột quế bên ngoài dù người ta có ướp một xíu đường nữa, nhưng mà do trái khóm này nó chua xong rồi được nướng lên á, cảm giác cái độ chua nó tăng thêm luôn á. Khoa Sang thử cái trái kia, tại có tới 2 trái rồi, trái kia chắc là đỡ chua hơn. This big man, talking to this guy, big man. Talk to Castro. Talk to Castro. Talk to Castro, yeah. Thank you so much. This big man. Nó ăn chọc. Trái này Khoa nghĩ chắc là ngọt hơn nè. Nó chua dữ thế ta. Trái khóm nó chua mà mình ăn sống nó còn giòn giòn. Hello. Bạn đưa cái bill mọi người. Yeah, thank you so much. Yeah. Trái khóm á, mà mọi người tưởng tượng nè, mình để nó còn tươi á thì nó có chua chua, nó ngọt ngọt, nó giòn giòn, nó đỡ. Còn mà mình mà nướng nó hay là mình nấu nó hơi héo héo như nè, là mình cắn vô phải nó tứa toàn bộ cái vị chua đó vô trong lưỡi mình, nó chua hơn rất nhiều. Và đây chính là một món tượng trưng cho cái điều đó. Lỡ cắt tới 2 miếng rồi, giờ thì Khoai sẽ ăn xong và mình sẽ về lại khách sạn sớm, ngủ sớm. Ngày mai sẽ có một ngày khám phá thiệt là đã Nairobi. Hy vọng là sẽ có nhiều điều bất ngờ trong tập ngày mai. Cảm ơn mọi người đã có tới đây. Mình là Khoai Lang Thang. Cảm ơn mọi người. Bye bye. Ăn cho hết 2 miếng sớm đi. Chua quá. Cảm ơn tất cả mọi người đã có tới đây. Mình là Khoai Lang Thang. Và nhớ bấm đăng ký, bấm like nếu thích clip này. Bye bye, hẹn gặp lại.